cha nhà làm chúng tôi mang theo hương vị và tình cảm nồng thắm từ đất liền ra với chúng tôi. Cán bộ chiến sĩ nhà đàn TK17 chúng tôi xin hứa với nhân dân cả nước, với tinh thần kiều bào ta ở nước ngoài và đoàn công tác, nhà đàn tiếp tục quán triệt tổ chức thực hiện thắng lợi nhiệm vụ trên giao với tinh thần đơn vị là nhà, biển cả là quê hương, đoàn kết đồng lòng khắc phục khó khăn, không ngừng nâng cao tinh thần cảnh giác, sẵn sàng chiến đấu cao trong mọi tình huống, bảo vệ vững chắc nhà đàn và chủ quyền vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc. Cán bộ chiến sĩ nhà đàn TK17 xin kính chúc đồng chí trưởng đoàn cùng toàn thể các đồng chí trong đoàn công tác an toàn, sức khỏe, hạnh phúc. Xin cảm ơn tất cả các đồng chí. Cảm ơn tất cả các đồng chí. Sau đây mời các đồng chí xem nghe chương trình ca nhạc của các nghệ sĩ đoàn ca mối nhạc quân đội thực hiện cái công trình qua sóng